Nhưng mình được 90 cây rồi, còn có 10 cây nữa xong thôi. Cái thôi bên chị nè, gần 10 tới chị nè. Qua 100 cây. Ngoài qua 100 cái đi. Viên bác Viên Viên đây nè, cháu mới có 87 cái thôi. Chạy mấy cứ cãi là cái bữa trước rồi để thành cái trước còn chờ quay không có năm dồn đi đó cái bên trước cái chờ cái gì Mình hỏi đi mua mà phải cách ly, làm về phải cách ly, khi mua xong lên phá. Chết. Còn đâu mà khi mua xong di chuyển cũ của tao phải là cái núi âm tin Đùa. mẹ thằng Tùng ở nhà mà tao cũng chưa dám cơ động Rồi. chưa chứ Đây Tùng đi khuất mắt rồi lên đuổi luôn. tao Chùa Đã nói thật với chú trời mà lên là tao phải để chú trời Rồi. Ai hỏi? chẳng ở đâu đây, đang hỏi đây, anh biểu làm là phải cách ly. Làm mua á. đâu làm cái yêu Tùng cháu làm cái chi nằm ở đâu đến lúc gia đình cháu có mấy người, bố mẹ cháu làm cái gì? luôn rồi chứ sang người ta bác gặp cháu ở cái cổng quán karaoke ở Quảng Ngọc. tại vì bọn thằng đi hắn nhắn tin nhưng mà những cái đó, người ta chụp hết ảnh nó lại bán hết cho anh Tịnh. Các cái ảnh mà anh chụp với lại các cái tin nhắn đó. Chị Linh đang thắc mắc này. Cái cổng cái ảnh nhá. Ê không này mà phải đâu, anh mấy anh cũng biểu giống. Qua Kêu chiều hẳn qua chú nhìn không, có giao đi trong kêu hẳn chú nhìn cái đi có thể của chú không? Trời Rống mà đứng gì? khoảng độ tầm 35% giống. 95%. Giống. Chú nhìn này có cái đuôi tôm. Đi tôm với cắt tóc cái cần tôm Mới đây. Mới đây anh lâu Xóa rồi còn. Nhưng mà ai gửi cho bác? Hả? Ai gửi cho bác? Thì bạn ở bên Kinh Âu. Chắc chắn rồi. Nếu mà lấy trên mạng này không đúng, nhưng nếu mà bạn mà gửi là có khả năng là đúng. Không, thật là cũng chụp lên ở đằng sau thôi nhưng mà Rồi uống nước gì Ôi, đấy. trời. mau Để đi mua qua lỡ. Đứa cháu ở Bắc Ninh. Mày đánh lại luôn. Cũng như tin tức nữa như làm một con ngọc cái răng này. không tin nhắn như này. Đi mua qua anh Tính này đi lôi kéo mất. Cô nói người đâu mà răng. Rồi có con nít trong đề. Thành. Nóng ôi chi. Ô, đây 5 lít lắm. Chú nghe tin tức mật báo về là làm ở Quảng Sương mà chứ phải là Bắc Ninh thì Quảng Ngọc và Quảng Sương đấy. Mình không biết cùng một cái nói đại Quảng Sương đi vậy. Nghe nói có chim cò báo về, Có bầu câu báo về. chim lợn. Tên hắn hỏi đứa muốn nói người yêu của Tùng. Đấy. Cứ nói thẳng là người yêu cũ. Kinh nhìn mấy tay này vẻ nhìn mà tay đứng để không thấp thí không hổ nha. Tơ lại ngon. Cô này tình tơ này đẹp, cái côn mới lấy chồng à, còn cái côn đó Tao nhìn cũng xinh. không, con sau thì không đẹp, cái côn mới lấy chồng trước đây này. Con tao được chỉ tỏ nó chảo đấy thằng này. Thì con sau cháu Kẹo đó không quan trọng mà thân cũng ăn chơi. Một con thì cũng làm ở nhà hàng nữa. Đây con mới cưới đây con Con đó là chủ viên hải thì sau con xin bãi. con nó 97 98 đây đây. Linh cu. Đứa bắt đầu lao theo cái hụt cái đầu nó vô cái mắt. Xong mà mình biểu nghe nói làm ở Quảng Sương cái không thấy nó lại đâu, nó lại đâu.